Hãy thử tưởng tượng một thảm họa khốc liệt nhất có thể xảy ra trên mặt đất. Một quả bom hạt nhân phát nổ, nhiệt độ vọt lên rất cao, sóng xung kích cuốn phăng những tòa nhà bê tông kiên cố nhất chỉ trong chớp mắt. Khắp nơi chỉ còn là sức nóng và sự hủy diệt. Thế nhưng ngay bên dưới thảm kịch ấy là có một thế giới hoàn toàn trái ngược. Ở độ sâu hơn 100 mét, tương đương một tòa nhà 35 tầng đâm ngược xuống lòng đất. Mọi thứ lại vô cùng bình yên. Không khí ở đây luôn mát mẻ ở mức khoảng 18 độ C. Tiếng nhạc giao hưởng êm ái vẫn vang vẳng bên tai, hòa cùng ánh sáng lung linh từ những chùm đèn pha lê rực rỡ. Đó không phải là bối cảnh của một bộ phim hay là một giấc mơ. Đó chính là bức tranh chân thực đang diễn ra mỗi ngày tại hệ thống tàu điện ngầm ở thủ đô Bình Nhưỡng, Triều Tiên. Công trình này không chỉ là một mạng lưới giao thông công cộng để đi lại, mà còn là một siêu hầm trú ẩn chống bom hạt nhân sâu nhất thế giới. Được xây dựng từ những năm tháng căng thẳng nhất của thời kỳ chiến tranh lạnh, nó mang trong mình khát vọng sinh tồn mãnh liệt của cả một quốc gia. Toàn bộ mạng lưới ngầm này trải dài hơn 22 cây số, được chia thành hai tuyến đường ray chính hoạt động đan chéo nhau. Dọc theo hai tuyến đường huyết mạch này là hệ thống 17 nhà ga rộng lớn, được phân bố đều khắp các khu vực trọng điểm của thủ đô. Mỗi nhà ga không chỉ là một điểm dừng chân lộng lẫy mà còn được thiết kế vô cùng kiên cố với sức chứa khổng lồ, luôn sẵn sàng đón nhận hàng chục ngàn người dân đổ xuống sơ tán cùng một lúc nếu có lệnh báo động chiến tranh vang lên. Về mặt sức lực, chính người Triều Tiên đã tự tay đào và xây dựng nên thành phố ngầm của mình. Lực lượng nòng cốt tham gia dự án này chủ yếu là binh lính, quân đội và hàng chục ngàn thanh niên lao động. Họ đã làm việc ròng rã suốt nhiều năm trời dưới điều kiện cực kỳ khắc nghiệt. Bằng sức người kết hợp với thuốc nổ, họ đã đục đẽo và phá vỡ từng khối đá granite cứng nhắc dưới lòng đất. Sự kiên trì và kỷ luật thép của người dân Triều Tiên chính là yếu tố cốt lõi tạo nên quy mô đồ sộ của công trình này. Tuy nhiên, để hoàn thành một dự án có độ khó kỹ thuật cực cao như vậy, họ không hề làm việc đơn độc. Liên Xô đã hỗ trợ mạnh mẽ về mặt công nghệ, cử các chuyên gia và kỹ sư giỏi nhất sang để hướng dẫn cách đào hầm sâu, xử lý mạch nước ngầm và lắp đặt hệ thống thông gió chống bom. Thậm chí phong cách trang trí nhà ga lộng lẫy bằng cẩm thạch và đèn chùm pha lê cũng được lấy cảm hứng trực tiếp từ hệ thống tàu điện ngầm nổi tiếng của thủ đô Moscow. Có thể nói, đây là bản hùng ca được viết lên bởi sức lao động phi thường của người Triều Tiên và trí tuệ kỹ thuật của những nước anh em từng giúp đỡ. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bước xuống những bậc thang sâu thẳm ấy để giải mã bí ẩn về một thành phố ngầm lộng lẫy, vĩ đại và cũng gây tò mò bậc nhất trên hành tinh. Đầu tiên, tại sao phải đào sâu như thế? Đa số tàu điện ngầm trên thế giới ở Mỹ, Anh hay Pháp thường chỉ đào sâu một vài chục mét để tránh đường ống nước hoặc móng nhà. Thế nhưng hệ thống tàu điện ngầm ở Triều Tiên lại chọn một con đường hoàn toàn khác biệt khi mà đâm thẳng xuống lòng đất tới 110 mét. Quyết định vô tiền khoáng hậu này không xuất phát từ điều kiện địa chất mà bắt nguồn từ khát vọng sinh tồn trong bối cảnh chiến tranh lạnh đang ở đỉnh điểm căng thẳng. Vào những năm 1960, trước mối đe dọa thường trực của vũ khí hạt nhân, giới lãnh đạo Triều Tiên nhận ra mặt đất không còn là nơi an toàn nếu xung đột nổ ra. Vì thế họ đã huy động sức người đào xuyên qua lớp đá cứng suốt nhiều năm để tạo ra một chiếc áo giáp tự nhiên khổng lồ. Lớp đá này dày hơn 100 mét, đủ sức chặn đứng sóng xung kích từ bom nổ và ngăn chặn tuyệt đối tia phóng xạ chết người, biến nhà ga trở thành một pháo đài bất khả xâm phạm. Bây giờ hãy cùng đến với hành trình đi xuống lòng đất. Trải nghiệm bước vào nhà ga bắt đầu một chuyến thang cuốn dài như vô tận. Đòi hỏi bạn phải đứng tĩnh lặng mất đúng 5 phút mới chạm đến đáy. Trong suốt quá trình trượt sâu xuống lòng đất ấy, bạn sẽ cảm nhận rõ ràng sự biến chuyển của không khí. Khi cái nóng bức hay lạnh giá bên ngoài dần nhường chỗ cho một nền nhiệt độ mát mẻ, luôn ổn định ở mức 18 độ C quanh năm. Tuy nhiên, điều làm nên sức mạnh thực sự của hệ thống này lại nằm ở những hệ thống phòng thủ im lặng được giấu kín ở hai đầu thang cuốn. Nắp mình khéo léo trong các hốc tường là những cánh cửa thép siêu nổ, dày tới cả mét và nặng hàng chục tấn. Nếu tiếng còi báo động chiến tranh vang lên, người dân sẽ có vài phút để di chuyển xuống dưới lòng đất trước khi những khối thép khổng lồ này tự đóng sầm lại, niêm phong kín mít toàn bộ không gian bên trong. Ngay khoảnh khắc đó, với máy phát điện dự trữ, hệ thống lọc khí chuyên dụng và nguồn nước ngầm sạch, nhà ga lập tức biến thành một thành phố sinh tồn đặc biệt, tách hoàn toàn với mọi thảm họa trên mặt đất. Khác xa với mường tượng chung về một hầm trú ẩn tăm tối và ẩm mốc, ga tàu điện ngầm Bình Nhưỡng lại mở ra một không gian đẹp lộng lẫy như một cung điện hoàng gia. Bước xuống sảnh chờ, bạn sẽ ngay lập tức bị choáng ngợp bởi trần nhà cao vun vút, sàn đá cẩm thạch bóng loáng và những chùm đèn pha lê rực rỡ tỏa ánh vàng ấm áp. Hai bên đường ray hoàn toàn vắng bóng các biển quảng cáo thương mại. Thay vào đó là những bức bích họa khổng lồ được ghép từ vô số gạch men thủ công. Nó khắc họa khung cảnh núi non hữu tình và hình ảnh người lao động đầy tự hào. Sự đầu tư xa hoa này không chỉ mang ý nghĩa thẩm mỹ mà còn là một liệu pháp tâm lý vô cùng tinh tế.
Việc phải trốn chạy dưới độ sâu cả 100 mét rất dễ tạo ra cảm giác sợ hãi, trầm cảm ở đám đông. Vì vậy, một không gian nghệ thuật ngập tràn ánh sáng sẽ đóng vai trò như liều thuốc an thần hiệu quả. Nó ngầm nhắn nhủ với người dân rằng họ đang được che chở trong một vòng tay vững chãi và tươi đẹp, giúp họ giữ vững niềm tin sống sót trong những thời kỳ khó khăn nhất. Không khí bên dưới nhà ga luôn duy trì một nhịp điệu tĩnh lặng, trật tự và hoàn toàn không có cảnh chen lấn xô đẩy hay tiếng ồn ào điện thoại thường thấy ở các đô thị hiện đại. Trong lúc chờ tàu, hành khách thường tụ tập quanh những chiếc giá sắt lớn ở giữa sảnh để thong thả đọc tin tức trên báo giấy, hoặc cùng tiếng nhạc hành khúc hào hùng vang lên đều đặn từ hệ thống loa phát thanh. Bầu không khí hoài niệm ấy càng trở nên rõ nét hơn khi đoàn tàu lăn bánh mang theo dáng vẻ cổ kính của những cỗ máy xuất xưởng từ thế kỷ trước. Thực chất, đây là những toa tàu được Triều Tiên mua lại từ nước Đức những năm 1990, sau đó được sơn lại màu xanh đỏ đặc trưng và treo thêm chân dung các nhà lãnh đạo. Ngồi trên băng ghế bọc nỉ cũ kỹ, lắng nghe tiếng động cơ rít lên quen thuộc và tiếng cửa hơi nén đóng sập mạnh mẽ, người ta sẽ có cảm giác như mình vừa bước lên một cỗ máy thời gian. Đó là một trải nghiệm cơ học, gần gũi và bền bỉ đến lạ kỳ. Chính sự khép kín của Triều Tiên từng biến hệ thống tàu điện ngầm vĩ đại này trở thành tâm điểm của vô số lời đồn vô căn cứ. Điển hình là thuyết âm mưu cho rằng đây chỉ là một phim trường giả tạo. Báo chí phương Tây từng vẽ ra câu chuyện rằng Triều Tiên chỉ xây dựng 2 nhà ga để che mắt du khách, còn những hành khách nhộn nhịp kia thực chất là diễn viên được trả tiền để đóng kịch. Tin đồn này nghe có vẻ giật gân, nhưng sự thật lại chứng minh điều ngược lại. Đến năm 2014, khi các quy định tham quan được nới lỏng, thế giới mới ngỡ ngàng nhận ra sự thật về một mạng lưới giao thông đồ sộ có thật 100%. Trải dài hơn 22 km với 17 nhà ga đan chéo qua lòng thành phố. Hệ thống này đang ngày đêm chuyên chở hàng trăm ngàn lượt người. Có thể nói, ở Triều Tiên, ở Bình Nhưỡng, ai cũng có thể sử dụng được phương tiện công cộng này. Và sau đây là một số sự thật thú vị về hệ thống tàu điện ngầm ở Bình Nhưỡng. Với độ sâu trung bình 110m và có những điểm lên đến hơn 120m, đây là một trong những mạng lưới tàu điện ngầm sâu nhất hành tinh. Độ sâu này không phải do địa chất mà là những thiết kế có chủ đích để hệ thống này có thể trở thành một hầm trú ẩn chống bom hạt nhân khổng lồ với các cánh cửa thép nặng hàng chục tấn chặn phóng xạ ở hai đầu thang cuốn. Về mức giá, tàu điện ngầm Bình Nhưỡng thuộc vào hàng rẻ bậc nhất trên thế giới. Một lượt đi chỉ có giá khoảng 5 won Triều Tiên, quy đổi đâu đó khoảng một vài trăm đồng tiền Việt Nam. Mức giá này gần như chỉ mang tính chất biểu tượng nhằm đảm bảo mọi người dân thuộc mọi tầng lớp đều có thể được tiếp cận phương tiện giao thông công cộng này mỗi ngày. Về tên nhà ga, nếu như ở London, New York hay Tokyo, thậm chí là tàu điện ở Việt Nam, các trạm tàu điện ngầm thường đặt theo tên con đường, góc phố hay địa danh khu vực, thì ở Bình Nhưỡng lại hoàn toàn khác. Các nhà ga được đặt theo tên những từ ngữ mang ý nghĩa cách mạng hoặc khơi gợi lòng tự hào dân tộc, điển hình như các ga Quang Phục, Giải Phóng, Vinh Quang, Thiên Lý Mã hoặc Đổi Mới. Nhìn lại toàn bộ công trình, tàu điện ngầm Bình Nhưỡng thực sự vượt xa định nghĩa của một phương tiện giao thông thông thường. Nó là biểu tượng kiêu hãnh của ý chí sinh tồn, được nhen nhóm từ nỗi sợ hãi tột cùng về chiến tranh, nhưng lại hình thành dưới dáng vẻ của một cung điện nghệ thuật tràn đầy hy vọng. Mặc cho thế giới trên mặt đất có biến động ra sao và xoay vần như thế nào, sâu 110m dưới lớp đá cứng, thời gian vẫn như ngừng đọng, những chiếc thang cuốn vẫn mải miết đưa người đi vào lòng đất và những cánh cửa thép ngàn tấn vẫn nằm yên lặng lẽ, sẵn sàng hoàn thành sứ mệnh bảo vệ sự bình yên cho sinh mạng của hàng triệu người tại Bình Nhưỡng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.